Người đàn ông trước mắt nâng súng lên, ngắm vào một con dê núi cáp các tận trên đỉnh núi. Máy đo khoảng cách cho thấy lúc này con dê cách anh ta tới 1053 mét. Ở một khoảng cách xa đến vậy, liệu người đàn ông có thể bắn trúng chính xác hay không? Hãy cùng chờ xem. Người đàn ông tên là Snip, một thợ săn dày dạn kinh nghiệm. Anh đã săn bắn chuyên nghiệp suốt 30 năm và chưa từng thất thủ. Hôm nay, anh chọn địa điểm tại vùng cáp các, trong khu núi Elbrus. Lần này, anh sẽ thử thách cự ly 1000 mét để săn dê núi cáp các. Loài dê hoang này có tính cảnh giác cực cao. Quanh năm, chúng sinh sống ở những vùng cao từ 4000 đến 6000 mét. Thính giác và khứu giác của chúng đặc biệt nhạy bén. Vì thế săn được chúng tuyệt đối không hề dễ dàng. Dưới sự dẫn đường của hướng dẫn viên Andy, Snip cùng mọi người đã lên một đỉnh núi và phát hiện một đàn dê núi cáp các. Trên đỉnh sẽ che khuất con mồi. Vì vậy, Andy quyết định phục kích. Ở vị trí cách đàn dê hơn 1000 mét. Sau khi dựng súng ổn định, họ tiếp tục đo tốc độ gió và khoảng cách. Hôm nay lại vừa có một chút gió nhẹ. Mà với mục tiêu cách nhìn con dê chạy xa dần. Đúng vậy, lần này anh đã bắn trượt, cự ly 1000 mét thực sự quá xa. Qua cảnh quay chậm, chúng ta có thể thấy viên đạn rơi xuống cách phía trước con dê khoảng 1 mét. Do ảnh hưởng của gió cộng thêm khoảng cách quá xa, đường đạn đã bị lệch. Khi Snip chuẩn bị bắn lần thứ hai, hãy nhìn kỹ, một con dê núi từ trên đỉnh trượt chân rồi lăn xuống, đầu nó va mạnh vào những tảng đá cứng. Thân thể xoay nhiều vòng giữa không trung, lăn một mạch xuống tận chân núi mới dừng lại. Và cuối cùng mất mạng. Thế nhưng, thủ phạm khiến con dê rơi xuống lại chính là người đàn ông trông có vẻ vô hại trước mắt. Người đàn ông tên là Snip, một thợ săn chuyên nghiệp. Anh đã săn bắn suốt 30 năm và chưa từng thất thủ. Lần này Snip chọn địa điểm săn ở Áo. Tại vùng Tyrol có độ cao lớn nhất nước này, mục tiêu của anh trong chuyến đi là dê núi Alps. Chi phí để săn một con dê núi lên tới 300.000 đô la Mỹ. Tuy nhiên, số tiền ấy cuối cùng sẽ được dùng để bảo vệ tốt hơn cho nhiều loài động vật hoang dã khác. Dê núi Alps còn được gọi là dê Ibex. Con đực có vóc dáng và trọng lượng lớn hơn con cái. Cả hai đều có sừng, nhưng sừng của con đực lớn hơn rất nhiều. Thô và to gần gấp 3 lần con cái. Sừng của dê đực trưởng thành có thể dài tới 75 cm, thậm chí hơn. Bởi vậy, săn được một con dê núi Alps đực thật đẹp là giấc mơ của vô số thợ săn. Vùng Tyrol đẹp như tranh vẽ của nước Áo, cũng là môi trường sống lý tưởng của dê núi Alps. Theo thống kê chưa đầy đủ, nơi đây có hơn 20.000 con dê hoang sinh sống. Vì thế, dưới sự dẫn đường của hướng dẫn viên địa phương Andy, họ nhanh chóng tìm thấy một đàn dê núi Alps. Cả nhóm âm thầm bám theo, và cuối cùng, khi chỉ còn cách đàn dê khoảng 300 mét, họ tìm được vị trí bắn thích hợp. Andy lập tức dựng súng. Mục tiêu lần này là con dê đực lớn nhất trong đàn, ước chừng nặng khoảng 100 kg. Sau khi đo xong tốc độ gió, mọi điều kiện đều phù hợp và công tác chuẩn bị đã hoàn tất, chỉ nghe người quan sát hô, chuẩn bị. Bắn. Con dê đáng thương cứ thế lăn xuống núi. Thật ra, loài vật tàn nhẫn nhất đôi khi lại chính là con người. Miệng thì nói về bảo vệ, nhưng tay lại không ngừng phá hủy một cách lạnh lùng. Ở khoảng cách 1200 trên cao nguyên cao 5000 mét, liệu anh có thể bắn chính xác một con dê hoang đang thong thả bước đi hay không? Người đàn ông trước mắt nâng súng ngắm về phía trước. Lần này, anh sẽ thử thách cự ly 1200 mét để hạ một con dê núi Pamir đực. Trước anh, đã có 7 thợ săn từng tìm cách săn con dê này. Thế nhưng, nó giống như một bóng ma, lần nào cũng thoát khỏi sự truy đuổi, khiến tất cả đều phải trở về tay trắng. Vì vậy, con dê được đặt cho một cái tên rất đặc biệt, đó là bóng ma. Còn người đàn ông trước mắt tên là Snip, một thợ săn dày dạn kinh nghiệm. Anh đã săn bắn chuyên nghiệp suốt 30 năm nữa. Nơi sinh con dê bóng ma nằm trên núi cao tới 5000 mét. Một thử thách vô cùng khắc nghiệt đối với bất kỳ thợ săn nào. May mắn là thể lực của Snip rất tốt. Sau một ngày nghỉ ngơi lấy sức, ngắm chuẩn, anh không ngừng điều chỉnh ống ngắm. Nhưng đến cuối cùng, con dê bóng ma lại biến mất. Máy đo khoảng cách cho thấy con dê đang cách họ 1156 mét. Thế nhưng khi cả nhóm tiến thêm khoảng 100 mét, bóng ma đã nhận ra sự hiện diện của họ và bắt đầu rút lên đỉnh núi. Snip lập tức quyết định bắn từ xa. Do thời gian săn không còn nhiều, đây sẽ là cuộc đối đầu cuối cùng giữa anh và bóng ma. Nhưng đến khi Snip dựng có thể bắn trúng chính xác ở cự ly ấy, cho thấy trình độ của Snip đã gần như sánh ngang một nhà vô địch Olympic. Và từ đây, cao nguyên Pamir không còn bóng dáng con dê mang biệt danh bóng ma nữa. Người đàn ông nâng súng ngắm vào một đàn cừu núi cách đó hơn 300 mét. Ngay khi tất cả đều nghĩ anh sắp bóp cò,
anh lại bất ngờ hạ súng. Hóa ra trong đàn cừu này không có con vật mà anh đang chờ đợi. Mục tiêu của người đàn ông lần này là cừu Agali Mông Cổ, còn gọi là cừu Agali Gobi. Con đực có chiều cao vai lên tới 120 cm, con lớn nhất nặng khoảng 200 kg. Cặp sừng cong của con đực rất to, dài hơn 1 mét, xoắn xuống thành hình xoắn ốc và có những gờ vòng nổi rõ ở mặt ngoài. Con cừu núi mà người đàn ông muốn săn phải trên 10 năm tuổi. Vì thế, những con trước mắt đều còn quá trẻ. Nhờ tuổi đời chưa đủ, chúng may mắn thoát khỏi kiếp nạn. Người đàn ông trước mắt là một thợ săn lão luyện, giàu kinh nghiệm. Chỉ cần nhìn qua ống ngắm, anh đã có thể đoán được độ tuổi của con vật. Người đàn ông tên là Snip, đã săn bắn chuyên nghiệp suốt 30 năm và chưa từng thất thủ. Anh thậm chí từng lập kỷ lục bắn trúng mục tiêu chỉ bằng một phát ở cự ly 1.200m trên vùng cao. Còn lần này, anh chọn quê hương của những dân tộc du mục làm địa điểm. Đó là Mông Cổ, vùng đất rộng lớn và giàu tài nguyên. Đây cũng là môi trường sống của cừu Agali Mông Cổ. Do khí hậu biến đổi bất thường, vài năm trước, điều kiện môi trường khắc nghiệt lại càng khó khăn hơn gấp bội. Chẳng bao lâu, họ phát hiện đàn cừu đầu tiên, chính là những con xuất hiện ở đầu video. Sau đó, dưới sự dẫn đường của ông lão, Snip cùng mọi người lại tìm thấy vài con đi lẻ. Con lớn nhất được ước đoán khoảng 11 năm tuổi, hoàn toàn phù hợp với tiêu chuẩn săn của anh. Nhưng sau khi lắp súng xong, ngay lúc chuẩn bị ngắm bắn, đàn cừu dường như phát hiện ra sự hiện diện của họ và bắt đầu chạy vòng ra sau núi. Nhìn đàn cừu dần khuất xa, Snip biết mình lại bỏ lỡ cơ hội. Chẳng lẽ danh tiếng cả đời của anh lại phải chôn vùi ở Mông Cổ hay sao? Đây là một con cừu Agali Gobi được 11 năm tuổi, có trọng lượng đúng 201 kg. Nhìn kìa, một con dê núi trượt chân từ trên đỉnh rồi lăn xuống. Đầu nó va mạnh vào những tảng đá cứng, thân thể xoay nhiều vòng giữa không trung, lăn một mạch xuống tận chân núi mới dừng lại, và cuối cùng mất mạng. Thế nhưng, thủ phạm khiến con dê rơi xuống lại chính là người đàn ông trông có vẻ vô hại trước mắt. Người đàn ông tên là Snip, một thợ săn chuyên nghiệp. Anh đã săn bắn suốt 30 năm và chưa từng thất thủ. Lần này Snip chọn địa điểm săn ở Áo. Tại vùng Tyrol có độ cao lớn nhất nước này, mục tiêu của anh trong chuyến đi là dê núi Alps. Chi phí để săn một con dê núi lên tới 300.000 đô la Mỹ. Tuy nhiên, số tiền ấy cuối cùng sẽ được dùng để bảo vệ tốt hơn cho nhiều loài động vật hoang dã khác. Dê núi Alps còn được gọi là dê ibex. Bởi vậy, săn được một con dê núi Alps đực thật đẹp là giấc mơ của vô số thợ săn. Vùng Tyrol đẹp như tranh vẽ của nước Áo, cũng là môi trường sống lý tưởng của dê núi Alps. Theo thống kê chưa đầy đủ, nơi đây có hơn 20.000 con dê hoang sinh sống. Vì thế, dưới sự dẫn đường của hướng dẫn viên địa phương Andy, họ nhanh chóng tìm thấy một đàn dê núi Alps. Cả nhóm âm thầm bám theo và cuối cùng, khi chỉ còn cách đàn dê khoảng 300 mét, họ tìm được vị trí bắn thích hợp. Andy lập tức dựng súng. Lần này, mục tiêu là con dê đực lớn nhất trong đàn, ước chừng nặng khoảng 100 kg. Sau khi đo xong tốc độ gió, mọi điều kiện đều phù hợp, công tác chuẩn bị đã hoàn chỉnh. Nghe người quan sát hô, chuẩn bị, bắn. Con dê đáng thương cứ thế lăn xuống núi. Thật ra, loài vật tàn nhẫn nhất đôi khi lại chính là con người. Miệng thì nói về bảo vệ, nhưng tay lại không ngừng phá hủy một cách lạnh lùng. Người đàn ông cầm khẩu súng bắn tỉa, ngắm về phía trước, sẵn sàng bóp cò bất cứ lúc nào. Dưới chân núi cách anh khoảng 300 mét, một con dê hoang đang đứng bất động. Nó hoàn toàn không biết nguy hiểm đã đến rất gần. Người đàn ông tên là Snip, một thợ săn dày dạn kinh nghiệm. Anh đã săn bắn chuyên nghiệp suốt 30 năm và chưa từng thất thủ. Dấu chân của anh xuất hiện ở khắp nơi trên thế giới. Lần này, Snip chọn địa điểm ở vùng sa mạc phía đông Iran. Mục tiêu của anh là săn một con dê núi sa mạc 34/9 năm tuổi. Thịt của loài dê hoang này rất thơm ngon, còn cặp sừng lại được xem như báu vật, có thể chế tác thành những món trang trí tinh xảo. Vì thế, chúng trở thành chiến lợi phẩm lý tưởng trong mắt thợ săn, từng bị săn bắt với số lượng lớn, đến mức gần như rơi vào nguy cơ tuyệt chủng. Khi số lượng xuống thấp nhất, nghe nói chỉ còn khoảng 300 cá thể. Sau đó, nhờ các biện pháp bảo tồn của con người, quần thể của chúng mới dần dần phục hồi. Tại Iran, mỗi năm cũng chỉ cho phép săn 20 con dê hoang, và bắt buộc phải là dê đực trên 9 năm tuổi. Chi phí để săn một con dê núi vào khoảng 300.000 đô la Mỹ. Một phần số tiền ấy sẽ được dùng để bảo vệ động vật hoang dã tốt hơn. Vì vậy, để có được giấy phép săn quý giá này, Snip đã chờ suốt 3 năm.
Anh vô cùng trân trọng cơ hội lần này. Dưới sự dẫn đường của hướng dẫn viên địa phương, cả nhóm đến vùng sa mạc phía đông Iran. Do thời gian săn chỉ có 5 ngày, liệu trong khoảng thời gian ấy họ có thể hạ được một con dê đực hay không? Đành trông vào vận may. May thay, trời không phụ người có lòng, đến ngày thứ 3, họ cuối cùng cũng tìm thấy một đàn dê hoang, con lớn nhất trong đàn hoàn toàn đáp ứng điều kiện săn. Hướng dẫn viên tung một nắm cát để kiểm tra hướng gió và phát hiện họ đang đứng ở đầu gió, để đàn dê không ngửi thấy mùi của con người. Snip quyết định vòng sang phía bên kia, tiếp cận từ trên cao. Chẳng bao lâu, họ đã lên tới đỉnh núi, cách đàn dê khoảng 300 mét. Sau khi Snip dựng súng ổn định, anh chuẩn bị kết thúc bằng một phát duy nhất. Chẳng lẽ lại bắn trượt sao? Hóa ra người quay phim đã phạm một sai lầm. Con dê ở giữa màn hình hoàn toàn không phải mục tiêu mà Snip vừa bắn. Con thực sự trúng đạn là con lớn nhất ở góc dưới bên phải. Một phát bắn trúng đích. Một con cừu sừng lớn đang thảnh thơi gặm cỏ, hoàn toàn không hay biết rằng ở nơi cách đó 600 mét, một người đàn ông đang ngắm vào nó và có thể bóp cò bất cứ lúc nào. Người đàn ông trước mắt là một siêu thợ săn, đã đặt chân đến nhiều nơi trên thế giới. Anh tên là Snip, đã săn bắn chuyên nghiệp suốt 30 năm và chưa từng thất thủ. Lần này, Snip chọn địa điểm săn ngay tại quê hương mình, ở vùng viễn đông nước Nga, trên dãy Kolyma thuộc tỉnh Magadan. Mục tiêu của anh là săn một con cừu sừng lớn Nga trên 10 năm tuổi. Loài cừu núi này có 2 chiếc sừng đặc biệt trên đầu, uốn xoắn như hình lò xo, vì thế còn được gọi là cừu Agali. Chúng thuộc bộ guốc chẵn, họ trâu bò. Đầu không lớn, nhưng cặp sừng lại đồ sộ, bởi vậy người ta còn gọi chúng là cừu sừng lớn. Loài vật này có thân hình vạm vỡ, chiều dài cơ thể từ 1,2 đến 1,5 m, chiều cao vai khoảng 65 cm đến 1,1 m, trọng lượng tối đa có thể đạt 200 kg. Sừng của con đực có thể dài hơn 1 mét. Cừu sừng lớn có bản tính vô cùng cảnh giác, vì vậy thợ săn chỉ có thể khai hỏa từ xa. Một khi phát hiện có người truy săn, chúng sẽ lao qua núi hoang, vượt những vách đá hiểm trở nhanh như gió. Muốn tìm lại chúng sau đó sẽ vô cùng khó khăn. Tỉnh Magadan của Nga chính là một trong những nơi sinh sống của loài cừu này. Magadan có vị trí địa lý đặc biệt, nằm ở khu vực trung tâm châu Á, Thái Bình Dương. Diện tích của tỉnh lên tới 462.400 km². Quan trọng nhất là nơi đây cực kỳ thưa dân, vì thế trở thành thiên đường của động vật hoang dã. Lần này, địa điểm nằm trong khu vực dãy Kolyma thuộc tỉnh Magadan, một chủ trại đánh cá ở xa thường xuyên nhìn thấy nhiều con cừu sừng lớn hoạt động tại khu vực ấy. Snip quyết định đi trực thăng tới đó. Thế nhưng, khi máy bay mới đi được nửa đường, thời tiết đột ngột trở nên xấu, sương mù dày đặc khiến tầm nhìn của phi công giảm mạnh, buộc trực thăng phải hạ cánh khẩn cấp. Trong lúc mọi người xuống máy bay chờ sương tan, một bóng đen khổng lồ bất ngờ xuất hiện giữa màn sương phía trước, hóa ra đó là một con gấu xám. Tính nóng của Snip lập tức bùng lên. Anh giơ súng bắn ngay một phát. Rồi tiến lại bồi thêm phát nữa. Con gấu đáng thương cứ thế mất mạng. Sau khi màn sương tan hết, Snip cùng mọi người lại lên trực thăng. Lần này, họ cuối cùng cũng tới được nơi sinh sống của cừu sừng lớn. Đó là dãy Kolyma. Tại đây, họ sẽ có 3 ngày để săn. Sau 3 ngày, trực thăng sẽ quay lại đón họ. Nhưng trong khoảng thời gian ấy, họ bắt buộc phải tìm được một con cừu sừng lớn, lại phải là con đực trên 10 năm tuổi. Nếu không, thử thách sẽ bị xem là thất bại. Sau khi đến nơi, cả nhóm chia thành 2 hướng. 2 người đi về phía đông tìm kiếm, 2 người còn lại rà soát khu vực phía tây. Chẳng bao lâu, tin vui truyền qua bộ đàm. 2 hướng dẫn viên ở phía tây dường như đã phát hiện một con cừu sừng lớn trưởng thành. Kích thước của nó cũng phù hợp với tiêu chuẩn săn của Snip. 2 người lần theo chỉ dẫn của hướng dẫn viên, đi thẳng tới nơi con cừu xuất hiện. Quả nhiên, ngay phía trước không xa, vài con cừu sừng lớn đang thong thả gặm cỏ. Snip lấy thiết bị ra và bắt đầu đo gió. Hôm nay chỉ có một chút gió nhẹ. Máy đo cho thấy khoảng cách là 600 mét. Một cự ly không quá khó với Snip. Anh quyết định hạ mục tiêu chỉ bằng một phát ở 600 mét, để mọi người được một phen mở mang tầm mắt.
Phát súng đầu tiên trúng chính xác mục tiêu. Thấy con vật chưa gục, Snip lập tức bồi thêm một phát. Người đàn ông nâng súng nắm vào một con dê hoang cách đó hơn 800 mét. Chỉ cần con dê dừng lại, anh sẽ lập tức bóp cò. Không ngờ người đàn ông lại bắn trượt. Viên đạn bay cao hơn khoảng 40 cm. Sau đó, con dê chạy tới trước một tảng đá và gần như hòa lẫn hoàn toàn vào nền đá khi người đàn ông chuẩn bị bắn lần thứ hai. Bụi đất do phát súng đầu tiên gây ra đã khiến mục tiêu biến mất trong khung cảnh phía sau. Người đàn ông tên là Snip đã săn bắn chuyên nghiệp suốt 30 năm và chưa từng thất thủ. Thế nhưng lần này, danh tiếng cả đời của anh dường như đã sụp đổ. May mắn là anh vẫn còn 2 cơ hội khai hỏa. Anh không hiểu nguyên nhân nào khiến viên đạn bay cao hơn dự tính, có thể là do không khí khô ở Iran. Loài dê mà Snip săn lần này là dê núi Ba Tư. Loài này có chiều cao vai khoảng 90 cm, chiều dài cơ thể từ 115 đến 117 cm, trọng lượng khoảng 32 đến 125 kg. Cả con đực lẫn con cái đều có cặp sừng cong với đường vân rõ rệt, nhưng sừng của con đực lớn hơn rất nhiều, có thể dài tới 150 cm, trông giống như một thanh quân đao. Loài dê này có khứu giác vô cùng nhạy bén. Chỉ trong phạm vi vài trăm mét đã có thể phát hiện sự hiện diện của thợ săn. Vì vậy, săn được một con dê núi Ba Tư tuyệt đối không dễ. Snip một lần nữa hiệu chỉnh khẩu súng ở các cự ly từ 500 đến 1000 mét. Ngày hôm sau, dưới sự dẫn đường của hướng dẫn viên, Snip cùng mọi người lại lên đường săn. Chẳng bao lâu, họ thuận lợi tìm thấy một đàn dê hoang khác. Trong đàn có một con đực vô cùng khỏe mạnh, rất phù hợp với mục tiêu săn của Snip. Sau khi dựng súng ổn định, anh tiếp tục tính toán khoảng cách và tốc độ gió. Sau một loạt thao tác thuần thục, cuộc săn chính thức bắt đầu. Thế nhưng Snip lại một lần nữa bắn trượt. Anh thật sự không hiểu vấn đề nằm ở đâu. Giờ đây, anh chỉ còn lại cơ hội cuối cùng, bởi tại Iran có một quy định. Sau khi thợ săn bắn đủ 3 phát, bất kể có hạ được con mồi hay không, họ đều phải rời đi. May thay, hướng dẫn viên lại đưa anh tới một đàn dê khác. Lần này, khoảng cách vượt quá 1 km, Snip bóp cò lần cuối cùng. Liệu anh có thể thành công trở về? Đúng vậy, cả 3 cơ hội đã được sử dụng hết, anh đã thất bại. Video hôm nay xin dừng tại đây. Thấy hay, hãy nhấn thích và theo dõi kênh. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau.